Tạm biệt Đà Thành với màn trình diễn chia tay du khách khá ấn tượng ở sân bay quốc tế Đà Nẵng. Helen đáp chuyến bay thẳng khá khuya của hãng hàng không Cebu Pacific và hạ cánh xuống sân bay Manila lúc gần 3 giờ sáng. Helen được Bộ Du lịch Philippines mời sang trong chuyến đi làm quen với điểm đến còn khá mới mẻ với người Việt này. Những sự khác biệt về văn hóa, phong cách sống và khẩu vị ẩm thực của người Philippines đã làm cho Helen đi từ bất ngờ này đến bất ngờ khác. Một chuyến đi có quá nhiều cung bậc cảm xúc, từ bối rối hoang mang cho đến thích thú và hào hứng cực độ. Theo chào Helen trong cuộc hành trình thú vị này nhé. Mabuhay. Lần này Helen và đoàn được sắp xếp ở khách sạn New World Makati ngay trung tâm của Manila. Đây là view thành phố từ phòng của Helen nè. Sáng hôm sau xuống ăn sáng thì Helen đã rất hào hứng và lướt qua mấy món quen thuộc rất nhanh để lao ngay đến góc để đồ ăn Philippines vì muốn thử xem ẩm thực Philippines nó như thế nào. Ngoài mấy món bò hầm, heo kho và cá xào thì Helen thấy có một nồi cháo màu hơi tối, trông khá lạ nên hỏi bác đầu bếp đây là món gì. Bác ấy giới thiệu cho Helen đây là champorado hay còn gọi là chocolate rice, một món cháo chè sô-cô-la rưới sữa ăn kèm với cá khô. Các kết hợp hết sức kỳ lạ này làm Helen khá bối rối và đúng vậy, khi ăn thử thì hương vị của nó khiến Helen thật sự sốc. Mùi của cá khô vẫn còn rất nồng và kết hợp với cháo ngọt trộn sữa tạo cảm giác nhợn trong cổ không thể nào nuốt trôi được. Helen cũng thử thêm vài món khác nữa và thấy hương vị thật sự rất khác biệt so với các món ăn Việt Nam. Sáng hôm đó thì đoàn được dắt đi tour Intramuros để khám phá về lịch sử 300 năm dưới sự đô hộ của Tây Ban Nha và ảnh hưởng của nó lên lối sống của người Philippines. Bữa trưa Helen được dẫn đến Barbara là một nhà hàng di sản theo phong cách châu Âu cổ điển. Hên là đến trúng vào ngày cuối tuần nên được thưởng thức màn trình diễn múa flamenco say đắm đầy cảm xúc theo những tiếng giày gót kim loại nhịp nhàng trên sàn gỗ. Helen còn được mời lên sân khấu để học nhảy flamenco nữa, rất là thú vị luôn. Đồ ăn ở đó thì là buffet phục vụ các món ăn truyền thống của Philippines. Có rất nhiều món tráng miệng nữa, trong đó Helen khá thích món bánh dày phủ dừa này tên là palitaw. Người Philippines đặc biệt thích ca múa, cho nên đến đây mà nghe nhạc sống thì mê thôi rồi luôn nè. Chiều hôm đó Helen đi dạo khu Chinatown của Manila, cũng là Chinatown lâu đời nhất trên thế giới, nên mọi thứ ở đây đều trông rất nhuốm màu thời gian. Các bạn chủ nhà giới thiệu cho Helen rất nhiều những hàng ăn nổi tiếng, hàng nào cũng đông người xếp hàng dài dằng dặc. Có nhiều hẹ hả? Ít thịt. Cái vỏ nó không có dai mà nó hơi mềm. Bánh tạc trứng mà phải chờ 35 phút mới có để ăn đó mọi người. Helen rất thích cái loại bánh tạc trứng kiểu Portuguese là kiểu Bồ Đào Nha này, tại vì cái vỏ của nó là vỏ nhiều lớp, dàn lớp á, nó rất là giòn. Wow, cái phần custard nó rất là mềm mịn ha. Đây là bánh lupia dạng khối. Bình thường nó sẽ là hình tròn nhưng mà cái bánh này ở đây người ta sẽ làm hình vuông ha. Đó, ở trong này nó có nhân giống như kiểu đậu xanh á, để ăn thử coi nó như nào ha. Very hot, rất là nóng luôn. Người ta mới làm xong nó cầm rất là nóng luôn á. Đậu xanh này nó mềm. Nó cũng khá giống mấy cái món bánh đậu xanh của Việt Nam á mọi người. Phần vỏ ngoài thì nó giòn hơn, rồi ở trong thì nó còn nóng và nó mềm. Cái này mà có một ly trà uống cùng một chút nha. Sau khi thử vài món thì Helen đã dần nhận ra khẩu vị của người Philippines rất khác so với người Việt. Những gì họ thích là vị chua và kết cấu mềm bở, rất khác so với những gì người Việt đánh giá cao là vị cân bằng, chua mặn ngọt và kết cấu dai giòn. Các món ăn ở đây thường ở dạng hầm, ngay cả rau củ và sử dụng các gia vị hơi Tây như là lá nguyệt quế, giấm và phô mai. Còn ở Việt Nam thì chúng ta thích những đồ tươi như là rau sống, rau thơm, chỉ nấu nhanh và sử dụng nước mắm trong đa số các món ăn. Sự khác biệt này có thể sẽ khiến cho nhiều người Việt cảm thấy ăn không quen với đồ ăn ở đây. Tuy nhiên, đồ ăn ở Philippines cũng khá đa dạng với nhiều món ăn quốc tế.
Nên nếu ăn không quen với đồ Philippines truyền thống thì bạn cũng có rất nhiều sự lựa chọn khác như các món Hoa, món Thái, Hàn Quốc và cả món Việt nữa. Điểm đặc biệt gây ấn tượng nhất với Helen ở Manila nói riêng và Philippines nói chung là những ngôi nhà thờ cổ với tuổi đời hàng trăm năm từ thời thuộc Tây Ban Nha rất đẹp và hoành tráng, làm Helen liên tưởng tới các nhà thờ đã từng đi ở Ý hay Vatican. Bước vào nhà thờ để lặng mình trong không khí trang nghiêm của những bản thánh ca, cảm giác như được ngược thời gian trở về với quá khứ để có những phút giây lắng động, thanh thản và bình yên trong tâm hồn. Ở Manila thì Helen chỉ đi trong khu trung tâm và thấy nhà cửa cũng khá là hiện đại. Helen cũng rất thích đi dạo ở đại lộ Bonifacio, nơi có khu mua sắm sầm uất trong không gian vườn thoáng mát với các dãy shop, cà phê và nhà hàng dọc hai bên và vườn cây cối xanh mát ở giữa. Một nơi tuyệt vời để dạo mỗi tối với người thương và thú cưng của bạn. Đến đây bạn sẽ thấy chó và mèo khắp nơi, rất là cưng luôn. Mỏi chân thì có thể thuê xe đạp hoặc là xe scooter ở trạm công cộng để dạo tiếp nha. Hôm sau thì bọn mình đi Tagaytay là một thành phố du lịch cũng khá nổi tiếng, cách Manila khoảng 100 km với phong cảnh thiên nhiên tuyệt đẹp. Ở độ cao khoảng 700 m, khí hậu trên đây khá mát mẻ với view nhìn ra hồ và núi lửa Taal. Helen đang ở Chocolateria, là một cái quán cà phê có view rất là đẹp, nhìn ra biển và núi lửa cũng như là rất là nhiều cây rừng. Và ở đây là mình có đặc sản là cà phê. Quán này rất là nổi tiếng với tất cả các cái món với cà phê và sô-cô-la. Thì ở đây là mọi người order cà phê, còn Helen là gọi sô-cô-la đắng và ngọt. Đó. Đầu tiên mình sẽ dùng cái que này để đánh lên để cho nó tan đường và lên nhiều bọt ha. Cái cây này giống như cây lấy mật ong mà phiên bản to hơn. Rồi mình sẽ rót lên ly. Thử nha. Wow, cái vị sô-cô-la nó đậm đà và nó rất là thơm luôn mọi người. Ăn cùng với những cái loại bánh ở đây thì sẽ là một trải nghiệm rất là tuyệt vời luôn. Helen cũng ghé thăm trang trại cà phê Eco Farm và tìm hiểu về cách người ở đây trồng cà phê hữu cơ và khai thác bền vững. Được biết ở đây có 2 giống cà phê mà ở Việt Nam không có, đó là Excelsa và Liberica. Mấy cô này đang lựa chọn thủ công các hạt cà phê để loại bỏ những hạt bị hỏng và lựa riêng những hạt tròn không tách đôi, còn gọi là pea cherry, vì loại hạt này sẽ được bán riêng. Những hạt này khi rang sẽ đều và ít chua nên được định giá cao hơn. Sau đó, đoàn ghé vào làng chăm sóc sức khỏe Nutri Wellness Village và được lần đầu thử nghiệm massage lá chuối. Bữa trưa Helen được thưởng thức thêm nhiều món đặc sản của Tagaytay trong không gian mở của một nhà hàng theo concept từ nông trại đến bàn ăn, cũng trong khuôn viên khu nghỉ dưỡng. Helen cũng gặp cô Katie, là một người tiên phong dẫn đầu trong lĩnh vực spa và chăm sóc sức khỏe của Philippines, và được cô chia sẻ rất nhiều điều hay ho về ẩm thực Philippines. The Philippines has 7,107 islands, and each island is very unique. The Filipino food is really a combination of so many influences, very international, very unique, and very hospitable. That's what we're all about. Bây giờ mình sẽ đi jeepney nha. Xe jeepney là phương tiện công cộng phổ biến và là một biểu tượng văn hóa của người Philippines. Là loại xe được tái chế từ xe jeep quân sự dư thừa sau chiến tranh thế giới thứ hai. Jeepney đóng vai trò quan trọng trong việc kết nối cộng đồng. Xe này thì chỉ có một cửa lên cho khách ở phía sau và tài xế vừa lái xe vừa thu tiền luôn, nên mọi người sẽ giúp bạn truyền tay tiền vé cho tài xế cũng như truyền ngược tiền thối về cho bạn. Khi muốn dừng để xuống xe thì sẽ gõ lên trần ra hiệu và nói Sau khi bay thẳng từ Đà Nẵng đến Manila thì bạn có gần 40 lựa chọn nối chuyến đến các thành phố hay hòn đảo khác khắp Philippines với hãng hàng không Cebu Pacific. Hôm sau thì bọn mình bay đi Cebu, là một trong những hòn đảo lớn nhất và đa dạng nhất ở Philippines, một điểm đến hấp dẫn với văn hóa độc đáo, cảnh đẹp tự nhiên tuyệt vời và sự pha trộn giữa hiện đại và truyền thống. Chạy xe trong phố ở đây sẽ thấy cảnh tượng hai bên đường khá đối lập nhau. Một bên là những tòa nhà cao tầng, trung tâm mua sắm hiện đại, một bên là những tòa nhà khá lụp xụp và cũ kỹ. Cebu cũng là xứ xoài nên đến đây không thể bỏ qua các món kết hợp với xoài như là pudding xoài, xoài sấy, nước mía vị xoài, kem xoài, vân vân. Đây là xoài của Philippines, đặc sản của Cebu. Mới tới là Helen đã được người ta tặng cho một cái dây chuyền có hình trái xoài rất là dễ thương bằng gỗ.
Và đó là dấu hiệu cho mình biết đây là đặc sản của xứ này ha. Lúc nãy là nhà hàng đã serve ra là một cái dĩa trái cây và cái miếng xoài này là nó chưa được gọt vỏ. Thì Helen mới hỏi là làm sao để ăn. Thì mọi người nói là xoài của Philippines á, là rất là dễ bóc giống như chuối vậy á. Cho nên là khi ăn á, thì mình sẽ lột xuống như vậy. Đó, công nhận là dễ lột thiệt sự luôn á. Chứ xoài Việt Nam chắc không lột đâu ha. Xong rồi là ăn thử, Helen ăn thử nha. Nó chua mọi người. Khẩu vị của người Philippines Helen thấy là thích ăn chua, cho nên là uống nước dừa thấy nó cũng có vị chua, và cái xoài ăn nó cũng chua hơn so với Việt Nam. Mà lúc anh hướng dẫn viên á, anh nói là người Philippines còn thích ăn xoài xanh nữa. Có nghĩa là nó không phải chua hơn như vậy rất là nhiều nữa, thì họ lại càng thích. Một trong những địa điểm yêu thích nhất của Helen ở Cebu là Carbon Market, một chợ đầu mối chuyên bán sỉ lẻ đủ thứ đồ trên đời. Đi đến đâu thì Helen cũng thích khám phá những chợ địa phương, vì đó là nơi thể hiện rõ được phong cách sinh hoạt của người dân nhất. Vào chợ này thì bạn tha hồ lựa các sản phẩm mỹ nghệ từ vỏ sò, mây tre với giá cực rẻ. Nhất định phải mua thiệt nhiều về để làm quà nha. Đến đây thì bạn cũng không thể không check-in ở cột thánh giá Magellan Cross và bước vào nhà thờ trung tâm Basilica del Santonio để choáng ngợp trong sự hoành tráng của một nhà thờ cổ đúng điệu. Ok mọi người, mới đi xa Việt Nam mấy ngày thôi mà thèm ăn phở quá rồi, cho nên là lặn lội tới tận Ayala Center của Cebu, là một cái trung tâm shopping rất là lớn ở đây. Và ở đây có một tiệm phở tên là Pháp Phở. Bây giờ mình sẽ vô đây và ăn thử xem là phở ở đây có ngon không và có gì khác lạ so với phở ở Việt Nam nha. Nhà hàng này thuộc một tập đoàn sở hữu các chuỗi nhà hàng khách sạn lớn tại Cebu. Không gian ở đây thì khá hiện đại và cũng khá đông khách nữa. Giá một tô phở ở đây tính ra tiền Việt khoảng tầm 200.000 đồng. Các món ăn ở đây theo Helen thì vẫn chưa chuẩn vị Việt Nam lắm, nhưng được ăn món Việt Nam ở xứ người luôn mang lại những cảm xúc rất đặc biệt. Ngoài những nhà thờ cổ thì điểm khác biệt nữa khiến Helen nhất định sẽ quay trở lại Philippines trong một ngày không xa là hoạt động leo núi thác Canyoneering ở Kawasan Falls. Là một người không yêu thích những môn thể thao mạo hiểm, nhưng Helen đã bị thuyết phục hoàn toàn bởi bức tranh thiên nhiên đẹp mê hồn và cách người dân ở đây tổ chức và khai thác hoạt động này. Trải nghiệm này đã làm cho hành trình cảm xúc của Helen lên đoạn cao trào nhất là hào hứng tột độ. Đầu tiên, bọn mình được trang bị đầy đủ với mũ bảo hiểm, áo phao, giày đi nước, được các hướng dẫn viên dặn dò kỹ trước khi bắt đầu. Mỗi du khách sẽ được chỉ định đi kèm với một hướng dẫn viên có chiều cao tương đương để hỗ trợ suốt quá trình trượt thác. Họ không chỉ thuộc nằm lòng đường đi nước bước của con đường thác đổ dài 5 km này, mà còn được huấn luyện và cập nhật hàng tháng về cách dẫn dắt, cứu hộ và cả chụp ảnh quay phim nữa. Mỗi tháng sẽ có một ngày khu này đóng cửa để thiên nhiên được nghỉ ngơi. Khi đó thì đội tình nguyện sẽ đi thu dọn rác và trồng cây. Bạn có thể trượt zip line hoặc là đi xe máy hay là jeepney lên trên đỉnh núi. Sau đó hướng dẫn viên sẽ kèm bạn một kèm một đi dọc theo con suối thác kéo dài hơn 5 km xuống dưới chân núi. Địa hình núi non sông nước với 7 thác nước liên tiếp nhau đưa du khách vào một trải nghiệm phiêu lưu đầy hứng thú, những khe núi hoang sơ hùng vĩ để khám phá cảnh đẹp tự nhiên và thử thách bản thân. Bạn phải đi bộ dọc rừng theo những bậc thang đá dốc đứng, kết hợp bơi qua những hồ nước xanh ngọc bích đẹp mê mẩn, nhảy xuống nước từ các bờ đá và kể cả trượt ngựa dọc theo những đoạn suối mát lạnh. Cảm giác đứng dưới thác nước như ngồi trong một chiếc bể sục Shakuji thiên nhiên vĩ đại. Helen đã có những giây phút được tĩnh tâm hiếm có khi được hòa mình trong làn nước suối mát lạnh và thả mình ngồi thiền trong tiếng thác đổ, chim ca, suối chảy róc rách như một bản nhạc thiên nhiên êm ái. Quả là một trải nghiệm ai cũng nên có một lần trong đời. Là một người ít tham gia các hoạt động thể thao vận động mạnh, Helen thật sự không thể tin được mình đã đủ dũng cảm để một lần trong đời nhảy xuống cái vực nước ấy và đủ sức bền để trèo đèo lội suối trong địa hình hiểm trở như vậy suốt hơn 5 giờ đồng hồ. Tất cả là nhờ sự tổ chức vô cùng hợp lý của nhà điều hành tour và sự tận tình của các hướng dẫn viên được đào tạo chuyên sâu về an toàn. Các bạn ấy không chỉ thuộc vị trí của từng hòn đá của chặng đường để dẫn dắt giúp đỡ Helen vượt qua những đoạn thác khó khăn, động viên Helen để vượt qua chính mình, chia sẻ những thông tin về văn hóa địa phương, mà còn được huấn luyện để quay phim chụp ảnh cực kỳ tài tình để Helen có thể lưu được những khoảnh khắc tuyệt vời có 102 này cho mọi người xem nè. Giá vé cho một ngày trải nghiệm này hiện là khoảng 1 triệu Việt Nam đồng, bao gồm cả trang bị bảo hộ, tour guide và bữa trưa ăn bốc trên lá chuối còn gọi là poodle fight
Trong đó, đồ ăn được bày biện ra cùng lúc trên bàn, trên lá chuối và mọi người sẽ ngồi xung quanh và ăn bóc bằng tay, tạo nên một không khí vô cùng vui vẻ và gần gũi. Nói tóm lại, Helen đã có một ngày tuyệt vời hơn sức tưởng tượng trong một hoạt động vô cùng độc đáo mà Helen đã chưa từng nghĩ mình dám thử. Quả là một cái kết mỹ mãn cho một chuyến đi đầy cảm xúc. Bữa ăn ấn tượng nhất với Helen ở Philippines thật bất ngờ lại chính là bữa ăn chia tay tại Mary Grace. Bước vào không gian tiệm cà phê bánh ngọt này, cảm giác như bước vào một phòng ăn của một gia đình bản địa với những trang trí cực xinh xắn và được chăm chút tỉ mẩn. Những món ăn ở đây chủ yếu là bánh ngọt và các món ăn khá Tây, được chế biến từ những nguyên liệu được tuyển chọn kỹ lưỡng và chu đáo. Đọc qua câu chuyện hành trình của cô Mary Grace từ một người mẹ 5 con trở thành chủ của một chuỗi gần 100 quán cà phê và kiosk bánh khắp Philippines thật sự truyền cảm hứng. Khi được nếm thử món bánh ensaymada và bánh cuộn phô mai kinh điển mà cô ấy đã dày công nghiên cứu, thật không biết nói gì hơn, đúng là một trong những món bánh ngon nhất mà Helen từng được ăn. Miếng bánh nhẹ như bông với phần ruột bánh mềm xốp như những sợi tơ, thật là ngon nuốt lưỡi. Ăn kèm với ly sô-cô-la nóng nữa, thiệt là ngon xỉu luôn á mọi người ơi. Tôi quay mà tôi nuốt nước miếng nãy chứ. Lượn lờ ở sân bay những phút cuối, Helen không quên ghé vào Cultura và Teroso để mua những món quà lưu niệm đặc sắc từ Philippines, đặc biệt là những sản phẩm làm từ ngọc trai, vỏ sò, vì đây là đặc sản của xứ sở miền đảo này mà. Tạm biệt Philippines, nhất định Helen sẽ quay trở lại đây vào một ngày không xa cùng với gia đình để lại được nhìn ngắm những công trình kiến trúc tráng lệ và khám phá thiên nhiên hoang sơ được những con người Philippines thân thiện, tận tâm gìn giữ và bảo tồn. Cảm ơn mọi người đã xem hết vlog du lịch đặc biệt này của Helen và xin chào tạm biệt. Bye bye!